遇见并认识你，知道，即便我可以，我也不能。真的非走不可吗？ Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 60, sau khi đi tới gặp Vân Vận, Tiêu Viêm cùng nàng đã có những khoảnh khắc lãng mạn làm xúc động lòng người. Thời gian cứ thế qua đi, khi màn đêm buông xuống, Tiêu Viêm cùng Vân Vận cứ đứng đó, hai người cùng nhau tâm sự về những chuyện đã qua. Đến khi bình minh ló dạng, nhân lúc Tiêu Viêm còn đang nhắm hở hai mắt trong trạng thái tu luyện, Vân Vận đã lặng lẽ rời đi. Đến khi Tiêu Viêm tỉnh lại, sắc trời cũng đã dần tối, không thấy Vân Vận, anh ấy có chút thoáng buồn, thở dài một hơi, Tiêu Viêm cũng liền rời đi. Thế nhưng, khi Tiêu Viêm trở về Tiêu phủ lúc nửa đêm, vừa thu lại đôi cánh của mình, thì bất chợt anh ấy phát hiện phía sau mình có thích khách. Cảm nhận tình huống không ổn, hỏa diễm trên người Tiêu Viêm đã ngay lập tức bạo phát, còn ở phía sau, hai tên áo đen bịt mặt rất nhanh đã liền lao tới. Trong khoảnh khắc khi hai thanh kiếm sắc bén chuẩn bị chạm tới người, thì thân hình Tiêu Viêm khẽ động, chỉ lách nhẹ, anh ấy đã tránh được hai mũi kiếm. Sau đó, một cước đá ra, Tiêu Viêm liền đánh bay hai tên thích khách. Tiếp theo, lấy cỗ uy áp mạnh mẽ để ép, Tiêu Viêm không cho hai người này nhúc nhích. Tuy nhiên, cũng đúng vào lúc này, ở phía xa, Tiêu Lệ cùng Tiêu Đỉnh lại xuất hiện. Thanh âm vang lên, Tiêu Lệ liền nói Tiêu Viêm dừng tay. Nghe vậy, Tiêu Viêm mới dừng lại. Thì ra, đây là những người do Tiêu Lệ huấn luyện, có họ, Tiêu gia ít nhất sẽ không gặp phải kẻ địch bất ngờ. Còn Tiêu Lệ đẩy xe lăn cùng Tiêu Đỉnh đi tới chỗ Tiêu Viêm, vừa khi đi tới, anh ấy đã vỗ vai Tiêu Viêm nói: "Tam đệ, nếu ngươi không trở về, ta còn định nhờ Hải lão đi tìm ngươi đấy." Nghe vậy, Tiêu Viêm mỉm cười, hướng ánh mắt về phía Tiêu Đỉnh, thanh âm đã liềm vang lên nói: "Đại ca, ngày mai có thể mời Pháp Mã hội trưởng cùng mấy tộc trưởng của các đại gia tộc đến đây không? Giờ chính là lúc thành lập thế lực bảo vệ Tiêu gia ta. Thương thế của đệ đã khỏi hẳn rồi sao?" "Đã khỏi hẳn. Tương lai, ta sẽ đưa Tiêu gia trở thành chúa tể tại Gia Mã Đế quốc. Phụ thân, ta nhất định sẽ hoàn thành ý nguyện của người." Dứt lời, Tiêu Viêm liền hướng ánh mắt lạnh lùng của mình hướng về phương xa. Màn đêm cứ thế qua đi. Ngày hôm sau, khi ánh mặt trời ấm áp bao phủ toàn đế đô, ở trong một căn phòng lớn, tất cả đã có mặt đông đủ. Nhìn gã thanh niên trước mặt, ánh mắt Nhã Phi cùng Mỹ Độ Toa vô cùng say đắm. Ở bên cạnh, Tử Nghiêm vẫn say sưa nhai đống dược liệu ngon lành. Còn Tiêu Viêm, sau một hồi im lặng, thanh âm của anh ấy đã liền vang lên nói: "Các vị, hiện giờ Vân Lam Tông đã bị hủy diệt, thế nên địa vị của Gia Mã Đế quốc tại Tây Bắc Đại Lục sẽ giảm xuống. Bởi vậy, ta muốn thành lập một thế lực mạnh hơn. Ngươi muốn đem mấy đại gia tộc chúng ta hợp lại thành một thế lực mới sao? Cái này hãy để ta nói rõ. Thực ra, Tam đệ muốn mời mọi người cùng nhau gia nhập kiến tạo nên một cái liên minh. Sau khi hình thành, tam đại gia tộc tất nhiên sẽ mạnh mẽ hơn so với trước đây rất nhiều. Vậy nếu như gia nhập liên minh, chúng ta cần phải trả giá những gì? Tất nhiên, sẽ phải đem lợi ích của liên minh đặt lên hàng đầu. Chư vị, chúng ta sẽ thiết lập hội đồng trưởng lão làm nơi đưa ra những quyết sách tối cao, minh chủ cũng chỉ có thể nghe theo. Gia tộc Mễ Đặc Nhĩ của ta không có ý kiến gì, cái gọi là đệ nhất trưởng lão viện, vậy hãy để lão phu đảm đương đi. Nếu Hải lão cũng đồng ý, Mộc gia ta đây cũng đồng ý gia nhập liên minh, hy vọng sau này Tiêu Viên tiên sinh có thể đối xử công bằng với Mộc gia ta. Gia nhập liên minh đều trở thành người một nhà, ai dám động đến Mộc gia thì trước hết hãy hỏi xem Tiêu Viên ta có đồng ý không đã. Một khi đã như vậy, Nạp Lan gia tộc ta cũng đã đồng ý gia nhập. Pháp Mã hội trưởng, không biết ngài có ý kiến gì không? Tiêu Viên tiểu hữu, luyện dược sư công hội chúng ta không giống gia tộc, ta không thể đại biểu cho cá nhân từ người. Chỉ cần Pháp Mã hội trưởng cho phép, Tiêu Viên tin tưởng ta nhất định sẽ làm cho tuyệt đại bộ phận an tâm gia nhập liên minh. Việc này ta không quyết định được. Pháp Mã hội trưởng, hiện tại luyện dược sư công hội có được bao nhiêu ngũ phẩm luyện dược sư? Không cao hơn 5 vị. Thế nhưng ta gần đây cảm nhận được, có lẽ không lâu nữa mình sẽ đạt tới lục phẩm. Pháp Mã hội trưởng thật đúng là có tin tưởng đạt tới lục phẩm sao? Chỉ cần gia nhập liên minh, Tiêu Viêm ta hứa trong 10 năm tại công hội, ngũ phẩm luyện dược sư sẽ là 10 người mà ngài cũng bước vào lục phẩm. Tiêu Viêm tiểu hữu, người nói vậy không khỏi có chút không thực tế sao? Ta 13 tuổi, tiếp xúc luyện đan, hiện giờ chỉ 7 năm thời gian đã đạt tới lục phẩm, bằng chứng này có thể được chấp nhận chứ? Được, nếu Tiêu Viên tiểu hữu có thể làm như vậy, lão phu sẽ đem toàn bộ công hội gia nhập liên minh. Mọi người yên tâm, chỉ cần tất cả vì liên minh mà tận tâm tận lực, nhất định ta sẽ bồi dưỡng ra 3 vị đấu hoàng, thậm chí là nhiều hơn. Tiêu Viên tiểu hữu, không biết nếu hoàng thất gia nhập vào liên minh này, liệu trong vài năm có thể xuất ra vài vị đấu hoàng cường giả? Gia lão có ý niệm này, Tiêu Viêm tự nhiên là hoan nghênh, chỉ cần có người có tiềm lực, ta nhất định sẽ bồi dưỡng. Nếu liên minh đã thành công, vậy không biết có thể gọi là... Tên liên minh của chúng ta chỉ có 2 chữ, Viêm Minh.
Tên rất hay, ngày sau địa vị viên minh này chỉ sợ sẽ vượt qua rất xa Vân Lam Tông. Tiêu Viêm dĩ nhiên đem hết khả năng. Nếu liên minh đã thành lập, vậy chúng ta cần một vị minh chủ. Xem ra, chức vị này không phải Tiêu Viêm tiểu hữu thì không còn ai. Phiên minh không phải Tiêu Viêm một mình sở hữu, thành tựu sau này còn phải dựa vào chư vị nguyên lão đang ngồi ở đây. Rất tốt, hôm nay liên minh đại thành, tính ra là một đại sự. Vì viên minh, mọi người cùng uống một ly nào. Ha ha, uống. Lời nói vừa dứt, Tiêu Đỉnh cùng tất cả mọi người liền cầm chén rượu trong tay, hướng về Tiêu Viêm cùng nhau nâng ly chúc mừng tân minh chủ. Cứ thế, phiên minh được thành lập trong niềm hân hoan của mọi người. Thời gian trôi qua, ngày hôm sau, khi bình minh ló dạ, đứng giữa khoảng sân rộng lớn chính là bóng dáng của ba huynh đệ Tiêu gia. Hiện tại, Tiêu Viêm đang cùng hai vị nhị ca và đại ca của mình trao đổi một số công việc trong liên minh, bởi vậy cần có một số việc phải sắp xếp. Có thể nói, lần này thành lập liên minh, Tiêu Viêm trách nhiệm sẽ là rất lớn. Nghĩ đến đây, Tiêu Viêm thở dài, ánh mắt nhìn về xa xăm. Thế nhưng, đúng vào lúc anh ấy đang trầm tư thì ở phía xa, Mỹ Đỗ Toa cùng với Tử Nghiên lại đột ngột xuất hiện, sau đó đi tới. Cảm nhận được khí tức của Mỹ Đỗ Toa, Tiêu Viêm liền quay đầu lại. Thấy vậy, Tử Nghiên nhanh nhẩu nhìn Tiêu Viêm nói: Tiêu Viêm, ngươi đây rồi, cấp cho ta viên thuốc sớm đi, ngươi hiện giờ rất khỏe rồi, hãy mau luyện chế cho ta. Được rồi, đợi lát nữa ta sẽ bắt đầu luyện chế cho ngươi. Ngươi phải nhanh lên một chút, ta cảm giác được mình đang trở nên mạnh mẽ hơn, phải cần đến năng lượng thực sự khổng lồ. Nghe vậy, Tiêu Viêm cùng Mỹ Đỗ Toa đều ngẩn người ra, chợt đánh mắt lộ ra một tia kỳ quang, nhìn Tử Nghiên trên người tràn ngập bánh tím. Một lát sau, hai người đồng thời nhìn nhau, đặt tay lên người Tử Nghiên, thanh âm đã liềm vang lên nói: hình như là muốn tấn giai. Thấy vậy, huynh đệ Tiêu Đỉnh và Tiêu Lệ cũng đi tới quan sát, còn Tử Nghiên nàng vẫn lém lỉnh mặc kệ mọi người đang nhìn mình. Cuối cùng, im lặng một hồi, thanh âm Tiêu Viêm đã liềm vang lên nói: yên tâm, cần bao nhiêu năng lượng ta cũng sẽ giúp ngươi có được. Tiểu gia hỏa này cùng ta rất thân thiết, nếu ngươi để nàng có tổn thương gì, ta sẽ lột da ngươi. Ngươi còn nhớ không, ước định của chúng ta cũng sắp tới rồi. Một khi ta ăn vào phục hồn đan, ngươi sẽ là người đầu tiên bỏ mạng trong tay ta. Ngươi đừng nghĩ rằng bằng vào thực lực hiện tại có thể cùng ta chống lại. Ước định nhất định ta sẽ thực hiện. Nhìn ngươi tìm kiếm dược liệu khắp nơi, chẳng lẽ ta còn có thể không để ý sao? Những dược liệu ta tìm đều bị Tử Nghiên ăn sạch sẽ. Ngươi nếu muốn có đan dược, trực tiếp nói với ta là được, ta có thể cho ngươi cái khác. Đương nhiên, đừng tưởng rằng bổn vương tâm ý đã thay đổi mà chỉ muốn cho ngươi sống lâu thêm một khoảng thời gian nữa thôi. Dứt lời, Mỹ Đỗ Toa lườm Tiêu Viêm một cái, sau đó mang theo ánh mắt sắc lẹm, nàng cũng liền xoay người cùng Tử Nghiên rời đi. Còn Tiêu Viêm nghe được lời nói kia của Mỹ Đỗ Toa, ánh mắt lộ vẻ kinh ngạc, nhìn bóng lưng kia dần mờ đi, anh ấy khẽ thở dài lắc đầu nói: nữ nhân này, hai. Đến đây thì hết tập 61/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.